Sám Phật tổ, cúi đầu làm lễ Tây Phương cha lành bốn bể dẫn đường cho con. Một lòng gìn giữ vuông tròn sân si nghiệp chướng nay con nguyện trường. Rèn lòng kính kể sớm trưa nguyện con ra khỏi nắng mưa cõi trần. Ngưỡng cầu đức Phật thì ân đoái thương đệ tử trong trần sớm lên. Nay con trai giới giữ bền nguyện về cực lạc làm nên độ người. Từ đời vô thị mấy mươi bởi chừng mê mũi lánh mười nghiệp nhân. Muôn trong đức Phật điềm đơn thọ truyền đệ tử dứt cơn não phiền. Bền lòng tới chốn Tây Thiên cầu về cực lạc thánh liên đời đời. Quyết lòng mỏi mệt không rời giữ gìn đạo đức việc đời bỏ đi. Cuối xin Phật tổ từ bi dắt dìu con trẻ liên trì thăng hoa. Bởi vì mê muội say hoa quên trong chân tánh giàu ra luân hồi. Quyết lòng học tập trao dồi nguyện làm nên đạo đền bồi bốn ân. Dốc lòng niệm Phật chẳng sờn về nơi tịnh độ chỉ đơn làm nên. Con nay tình nguyện sông lên cuối gieo năm dốc giả bền thiết tha. Ngưỡng đầu đức Phật Di Đà dắt dìu đệ tử vượt qua cõi trần. Tự rài khuya sớm ân cần chướng dậy thể dứt lánh lần đường xưa. Cho dầu nghiệp cũ dây dưa nguyện con ra khỏi nắng mưa cõi đời. Thể con nên Phật mới thôi cứu dòng đọa lạc mới hồi tình ban. Nguyện lên chinh phẩm sen vàng đổ loài mót mãi muôn ngàn thành thơi. Như con gần có qua đời nguyện cầu Phật tổ tới nơi tiếp về. Ở trong ba cõi đắm mê lộn vào nhiều kiếp chớ hề thở than. Ngưỡng trong đức Phật mở mang đoái thương đệ tử muôn ngàn xuống lên. Nguyện về cực lạc vững bền liên hoa phụ mẫu cõi trên thanh nhàn. Sám châu hoàng, châu hoàng thầy hiểu liên trì làm văn phát nguyện chỉ quy một đường.
cúi đầu làm lễ Tây Phương tình bạn giao chủ Pháp Vương Di Đà. Đổi người vượt khỏi ấy hà dắt ra hầm lửa nhảy ra nghi thành. Con nay phát nguyện vãng sanh nguyện về cực lạc nêu danh sen vàng. Ngưỡng trong vòi vội đảo tràng vũ lòng thương xót mà mang con về. Con thường ba cõi đắm mê bốn ân càng trong lo bề cứu nhau. Tưởng gì đời lâm thảm sầu quyết lòng nên đạo độ sao luân hồi. Không trên một bậc mà thôi sáng trưng đường lối không nơi nào bị. Nên con lòng gắn giả ghi chuyên cần niệm Phật không khi nào rời. Phật là bậc cả khắp trời cứu người thoát tử độ đời vô sanh. Còn lo nghiệp trọng phước khinh, phước dày huệ mong phàm tình tối tâm. Còn lo lòng nhiễm dễ lầm duyên trên chưa sạch tánh thần khó nên. Con nay tình nguyện khởi lên cuối gieo năm dốc thiệt bền lòng ngay. Mở gan trái giả tỏ bài chi thành sám hối trong ngày Phật thương. Chúng con nhiều kiếp oan ương từ đời thuở trước không lường đến nay. Bởi vì mê tối dài ngay sân si quen nết cải thầy giải khuyên. Dĩ như ba nghiệp đảo điên dầu cho nước biển rửa liền sạch đâu. Than ôi tội nghiệp lấp đầu nguồn ân biển ái thẳm sâu vô cùng. Ngưỡng trong đức Phật bao dung tội mòn nghiệp hết sạch không buổi này quyết lòng niệm Phật ăn chay. Chí tâm thề nguyện từ rày đến sau ví dầu con có ở đâu. Lạnh xa bản dự chẳng hầu tựa nương gắn tu đạo Phật giữ thường. Thề không thôi chuyện mắt đường thái sanh. Nguyện sao tu luyện mau thành đặng mà cứu độ phàm tình thoát ra. Cha lành là Phật Di Đà đem lòng quảng đại để mà độ con. Đói thương mấy đoạn khúc nôi chung tri đệ tử luân hồi oán khiên. Cầu cho giấc ngủ rõ ràng thấy Di Đà Phật hào quang rạng mình. Cầu cho sắc tướng quang minh thấy Di Đà Phật tâm tình đặng an. Nguyện cầu lên cảnh lạc
Bạn thấy Di Đà Phật trên đàn giảng kinh. Cam lồ Phật rưỡi đầy mình, hào quang Phật chiếu thần minh tâm thần. Cầu cho y Phật đắp thân tay vàng, Phật đỡ thoa lần đầu con. Cầu cho chương trước dứt chồi gốc, lành thêm lớn dung bồi tốt tươi. Cho con sạch hết việc đời, trong lòng thanh tịnh như người Tây Phương. Tịnh linh màu nhiễm tỏ tường mau, nghe chánh pháp như gương trên đài. Mẫu quyền thanh tịnh khoan thai, tịnh quang cõi Phật thấy hoài không ngơi. Như con gần có qua đời, khiến cho linh tánh đặng con biết liền. Đừng cho bệnh khổ vào thân, tự an sanh thuận như thần bao xưa. Đừng cho triều mến dây dưa, đừng cho thánh Phật long thơ tống trào. Sáu căn đừng có lao sao, rõ ràng chánh niệm như sao bắt thần. Hết rồi một đoạn bao thân, vào trong thiền định xuất thần Tây Quy. Ngõ gần thấy Phật A-di, Quán Âm Thế Chí trụ trì trước ta. Các ông thánh chúng hàng xa, tuôn hào quang xuống chói lòa rước con. Duỗi tay xuống tiếp một hồi, lầu đài cờ phương đông thôi quá chừng. Nhạc trời tâu trỗi vang lừng, mùi nhang thơm ngát vui ưng tấm lòng. Tây phương cõi Phật thung dung, rõ ràng trước mắt hiện ra cõi này. Kẻ nghe người thấy vui thay, khiến cho ai nấy liền ngài phát tâm tưởng người chánh tính tưởng thầm. Bước vô đạo Phật khỏi hầm lửa thiêu, vui thay cõi Phật tiêu diêu, ai theo Phật rước cao siêu liên đài. Dung tay về chốn kim giai, trong hồ thất bảo hiện ngay liên bào. Tòa sen rực rỡ trong ao, đỏ xanh vàng trắng tuôn hào quang ra. Con ngồi chìm chệ trong hoa, Phật cùng Bồ Tát hằng hà nhóm đông. Con nghe pháp nhiệm tỏ lòng, chứng vô sanh nhân chân tông thượng thiền. Chỉ trong giây phút thành duyên, dặn nghe chư Phật giải truyền pháp âm. Đặng nhờ thọ ký ấn tâm giải, rồi linh tánh bao năm nhớ hoài. Ba thân bốn trí lâu dài, sáu thông năm mắt
chuyện ai cũng tường. Đà La thần chú nhiều phương pháp, nào cũng biết như gương soi lành. Bao nhiêu công đức chứng minh, nhớ ghi gồm đủ như kinh Phật truyền. Mình đã coi Phật ở yên, nhớ lời thể trước độ duyên ta bà. Thần thông biên hóa thần ta, khắp mười phương thải hiện ra phép màu từ bi phước đức thâm sâu. Có duyên quá độ đâu đâu dân lời khắp trong cả thải nhiều nơi. Cũng đều đổ hết người đời trầm luân khiến cho lòng tình quen lân. Dứt tình ái dục lưu phần thiện lương dắt người về đến Tây Phương. Giao hàng bất thôi nào nương bản lành. Lòng con thể độ chúng sanh rộng như biển cả cũng dường hư không. Hằng hà thế giới đều thông chúng sanh phiền não đổ đồng sạch trơn. Nếu mà còn để nhân nhân nguyện con không hết như đờn đứt dây. Phật thường chứng lễ nguyện này tu trì công đức độ ngay hữu tình. Bốn ơn đền đáp phân minh ba đường cứu vớt siêu sanh cõi màu. Nguyện chung thế giới ba ngàn vẹn tràn một trí vào ban Phật đài. Nguyện về cực lạc một nhà hoa sen chính phẩm là cha mẹ mình. Hoa nở rồi biết tánh linh các ông Bồ Tát bản lành với ta. Huệ lưu diễn nghĩa chép ra ai tu tịnh độ học mà sám mơ chung. Sám cầu siêu cúng mẹ. Mẹ ơi con rất đau lòng nhớ thương từ mẫu bế bồng nuôi con. Công lao khó nhọc mỏi mòn tanh hôi giặt rửa vì con ốm gầy. Con đau mẹ chải thuốc thầy dãi gian chùa miếu đủ đầy cầu xin. Thang ngôi cốt nhục thâm tình biết sao trả đặng mẹ mình dày công. Bây giờ nhìn cảnh đau lòng mẹ đã về chốn non bồng xa chơi. Bỏ con lặng hợp biển khơi sống trong khổ não lụy rơi chán hoàng. Biết đâu tìm kiếm mẹ già nhìn lên hương án trong nhà quạnh hiu. Cháu con thơ dại chích chiêu như gà mất mẹ chạy kêu lạc đàn.
lòng con thương nhớ thở than cơm dưng ba bát vây vang mẹ về. Cố bàn dọn cúng ê chề nhìn sao chẳng thấy mẹ về uống ăn. Mẹ về vạn cảnh chỉ hằng chúng con cúng dỗ làm văn tế rồi. Nhắc thôi đau khổ ngậm ngùi nhớ thương từ mẫu sục sùi lễ xa. Thành tâm thiết lễ trai gia một lòng cầu Phật Di Đà độ vong. Nguyện cầu địa tạng thương lòng cứu độ hồn mẹ thoát dòng oan khiên. Cầu ngài Tôn giả Mục Liên ban cho diệu pháp Phật truyền lục thông. Xin ngài thương xót gắn công cứu độ phụ mẫu tổ tông thoát nạn khỏi nơi địa ngục khóc than về nơi cực lạc sen vàng điểm tên. Nguyện cầu phụ mẫu sớm lên liền hòa cửu phẩm nếu tên đời đời. Ở nơi cực lạc vui chơi hổ trì tán quyến thanh thơi an nhàn. Nam mô Tịnh Độ Lạc ban độ dông hồn mẹ Tây Phương mau về. Sam bao hiếu mẫu thân, bao ân nghĩa trọng vô biên quyên đường nay đã huỳnh tuyền xa chơi. Dương trần con chịu mồ côi 24 thảo chưa bồi dưỡng sinh. Nhớ câu đất rộng trời dài sông sâu bể thấm non đài cách xa. Mẹ hiền khuất giảng trong nhà bỏ con thơ dại vào ra một mình. Đau lòng vì nỗi tử sanh nhớ thương từ mẫu dứt tình biệt ly. Cháu con sầu thảm ai bi ra vào chẳng thấy dung nghi hạn ngày trời cao đất thẳm có hay. Mẹ con xa cách càng cay càng phiền con còn vui sống triền miên. Mất mẹ gan ruột đau điên muôn phần than ôi từ mẫu thâm ân. Biết đâu tìm kiếm phân vân đêm ngày nhớ ơn cúc dục cao dài. Bây giờ chỉ thấy linh đài lạnh tanh. Sớm khuya lặng lẽ một mình vắng sao quạnh trước bóng hình mẫu thân. Dưỡng sanh non biển sanh bằng cứu mang mười tháng giả hằng lo âu. Nhiều khi am tử khấn cầu cho con mạnh khỏe ngày sau nối dòng. Khi con vừa mới lót lòng ba năm bu mồm ẩm bồng trên tay.
mẹ cha vất vả đêm ngày trông con mau lớn chẳng nài công lao. Nhất là những lúc ốm đau mẹ cha khổ cực không sao nghĩ bàn. Thuốc thang luôn chịu cơ hàng thấy con mạnh khỏe hân hoan vui mừng. Khuyên con ăn ở có chừng nào là trai gái giữ thuần nết na. Dạy con khắp hết việc nhà mẫu từ tử hiếu thuận hòa nên danh. Bây giờ nhìn nấm mồ xanh mồ đầy cỏ mọc chung quanh bịch bùng. Về nhà thấy dạng chân dung đèn hương khói tỏa nhớ cùng mẫu thân. Nhớ mẹ đau khổ muôn phần tìm đâu gặp đặng mẫu thân dễ dàng. Lòng con thương nhớ thở than cơm dừng ba bát dây gian mẹ về làm sao trả thao báo ân. Đôi hàng châu lụy tuôn dòng thở than đêm thâu giấc mộng mơ màng. Giật mình tỉnh giấc bàng hoàng năm cánh mẹ đà về chốn Diêm Thành. Bỏ con dương thế cam đành xót xa. Ruột đau từ đoạn thiết tha nhớ thương từ mẫu lệ xa không cầm. Năm canh con trẻ đang nằm áo khô nước mắt ướt dầm như mưa. Hồn về chinh suối xa đưa Diêm là quỷ sứ ngưu lừa gốm ghê. Suối vàng cũng gọi là quê ai ai không khỏi đỏ về khổ thân. Làm con bao hiếu chuyên cần nguyện cầu Phật tổ hoài thần cứu ra. Ngày nay thiết lễ trai gia lòng thành cầu Phật Di Đà chứng minh. Quan Âm thế chỉ đồng thinh đức ngài Địa Tạng độ hình mẫu thân. Hà sa chư Phật Long thần phong quan tiếp dẫn mẫu thân thượng trình. Hương hồn về chốn Phật đình sen vàng chính phẩm hóa hình ngồi trong. Ngồi trên phẩm bao hư không nương theo chân Phật thông giống lạc thành. Mẹ đã về cõi vô sanh tội tiêu nghiệp dứt qua lành muôn năm. Lại cầu chư Phật từ tâm Di Đà thọ ký hồn âm trọn lành. Nguyện hồn về chốn lạc thành chứng ngôi bất thối vô sanh đời đời cầu cho hùng đẳng thanh thơi. Hộ trì tan quyên đến nơi đạo tràng tụng kinh lễ Phật cầu an.
phát tâm tu niệm lạc ban mau về. Sám bao hiếu phụ thân, thành tâm bao hiếu con quỳ phụ thân, nay đã biệt ly dương trần. Con chưa đáp được mười ân mà nay cha đã qua phần còn đâu. Nhắc thôi thêm thầm thêm sầu, làm con chưa trọn được câu sanh thành. Từ nay cha đã khuất hình, trước sau vắng vẻ gia đình quạnh hiu. Bỏ con thơ dại chết chiêu, đâu còn như sống mà kêu con về. Công lao khó nhọc nhiều bề, đêm ngày lo lắng nặng nề vì con. Ba năm nuôi dưỡng hao mòn, chăm nom nuôi trẻ đâu còn rảnh rang. Lắm lần cầu nguyện dây gian, cho con khôn lớn nên đàn công danh. Rồi nay con được trưởng thành, chưa hề bao đáp công sanh phận nào. Sanh thành dưỡng dục cụ lao, gia đình gánh nặng làm sao an nhàn. Sợ con leo lòng xa đàn, sợ vì bệnh hoạn lại càng lo âu. Cha không lên gác xuống lầu, bỏ con vất vả đồng sâu nắng hè. Cha không xuống ngựa lên xe, bỏ con đói rách chịu bề lang thang. Cha không dư giả bát vàng, bỏ con khốn khổ cơ hàng lều tranh. Nuôi con dạy dỗ học hành, miệng cho con đặng trưởng thành nên danh. Thương con cha bỏ sao đành, nay vì số phận cha đành biệt ly. Nhỏ còn thơ dại biết chi, lớn khôn mới rõ cha thì dạy công. Từ nay hết đợi hết trong thi hài, cha gửi ra đồng cỏ xanh. Về thăm đâu thấy dạng hình, bàn hương vẫn vẽ đèn xanh nhang tàn. Lòng con thương nhớ thở than, cơm dân ba bát giấy vang cha về. Chứng cho con cháu đồng quỳ, nguyện cha về chốn liên trì lạc ban. Thành tâm con lập trai đàn, nhờ ơn Phật tổ chứng đàn khai kinh. Con cầu chư Phật chứng minh, Địa Tạng Bồ Tát thương tình độ vong. Con nay cầu nguyện hết lòng, cầu cho từ phụ thoát dòng khổ luân. Mới là đáp được thâm ân, ơn cao như núi nghĩa gần biển sâu.
thành tâm khấn nguyện cúi đầu từ bi tiếp dẫn sinh cầu vãng sanh. Nguyện cho hồn đặng an lành đồng về cực lạc đồng sanh sen vàng. Nam mô Tịnh Độ Lạc Bang, độ vong hồn đặng Tây Phương mau về. Kể cảnh tình vô thường, nhớ lời Phật tổ dạy rằng đời người chớp nhoáng như lần điện quang. Thân người giả hợp rồi tan lao sao bọt nước mơ màng chim bao. Nặng mang những nghiệp trần lao lanh quanh ba cõi lao sao sáu đường. Đã sanh trong cõi vô thường thì ai thoát khỏi con đường tử sanh. Bầu trời lòng lòng cao xanh xoay mưa trở nắng tan tành gió mây. Mênh mông đất nước trời dài còn đâu bể thấm luân đầy chiều mai. Kể từ vô thị vị lai đến đời mạt pháp là ngày nay đây. Biết bao tan xác ra thấy biết bao những nấm mã loài trồn quang. Phật xưa trưởng sáu mình vàng mãn viên còn phải niết bàn bao thân. Tiên gia như lý đại quân đến ngày vô hóa hình thần cùng tan. Tam hoàng ngũ đế thánh nhân nào ai giữ được sắc thân đời đời. Phật tiên hiền thánh vật người non sông biên đổi đất trời tiêu tan. Thang ngôi cuộc thế ngỡ ngàng não nùng chết khổ lỡ làng sống vui. Nếu ba hơi thở tắt rồi mưa tuôn có lộp đất vùi nắng phơi. Thang ngôi giấc mộng muôn đời biết bao nhiêu khách đọa đài say vui. Hỡi giống ơi, hỡi hồn ơi, bao nhiêu nợ thế trả rồi thời thôi. Rửa lòng cho sạch trần ai rời câu dục lạc miếng mồi lời danh. Tránh xa cây cửa tự sanh thoát nơi tham ái khỏi thành sân si. Bước vào trong cửa từ bi nương theo chân Phật trở về liên bang. Khỏi đường sông chết xoay lăn, khỏi đường khổ thống khỏi thân tội tình. Liên bang là nước hoa xanh, có ao tam đức, có sen năm màu. Có giường ngọc, có mành châu, có thành thất bảo, có lầu thất trân. Sáu thời thiên nhạc
rền vang màu sen chói loại mùi hương nực nồng. Tốt thay thế giới vàng rồng bãi hàng bảo thỏ chính trùng liên quan. Đạo sư là Phật Di Đà mình vàng rực rỡ chói lòa hào quang. Hằng ngày thuyết pháp rền vang tiếp người niệm Phật dân đường thiện duyên. Hỡi ôi hồn có linh thiên phát tâm niệm Phật mà nguyện vãng sanh. Thành lòng Phật một nguyện lành, hoa sen rày đã nên danh tánh rồi căn lành lợi phúc dung bồi. Nương thuyền lục đổ mà hồi hương hoa, mạng duyên sen nở một tòa rước hồn có Phật Di Đà phóng quang. Rước về đến cảnh lạc ban sông lâu vô lượng dứt đường tử sanh. Sám thảo lư chốn thảo lư an cư dưỡng tánh dốc một lòng nhập thánh siêu phàm. Sắc tài danh lợi chẳng ham thị phi phủi sạch luận đàm mặc ai. Tuyết băng mai lâu dài chi đó thân người đời nào có bao lâu. Nhộn nhàng trong cuộc bể dâu xuân xanh mới đó bạc đầu rồi đây. Ba vạn sáu ngàn ngày công khó chia phần đem cho đó một hồn. Của tiền để lại nhi tôn, bao nhiêu tội lỗi phần hồn lành riêng. Chốn cửu tuyền khác miền dương thế, quỷ ngưu đầu chẳng nể chẳng kiên. Tội hành nghiệp cảm liền liền muôn phần thảm độc gây phen đoạn trường. Rất thảm thương là đường sanh tử, dám khuyên người ngó thử lại coi. Thân như pháo đã châm ngồi nổ vang một tiếng rồi coi thế nào. Tiếc công lao biết bao xiết kể, sự đau đầu cũng thế mà thôi. Trăm năm sự nghiệp phủi rồi minh minh biển khổ luân hồi cực thân. Lửa hồng trần rần rần cháy dày, người say mê thấy vậy phải kêu. Tình tâm xét lại mấy điều kiếp tu đạo đức sao siêu linh hồn. Sự dạy khôn chẳng cần khôn dạy, trước lỗi lầm sao phải ăn năn. Biển sâu nước khỏa cũng bằng mây tan, gió tạnh bóng trăng sáng loàn. Cõi ta bà có tòa cực lạc, dòng mà sông mê biển giác chẳng xa. Y theo giáo pháp
Thích Ca tự nhiên bổn tánh Di Đà phóng quang. Đã gặp đàn chưa toan dời bước, còn tiếc chi chân bước lờ đờ. Khuyên đừng đem giả tưởng mơ, trăm năm cuộc thế như cờ bị dây. Rút gươm huệ dứt dây ân ái, kiếp tìm thầy cầu phải quy y. Kiên trì ngủ với tam quy, mở lòng từ nhẫn sân si phải chưa. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh, đều trọn thành Phật.